we go. So first, when we go to listening, I want you answer for me two questions here. So these kind of questions about parties at a class. And the number one, where do you and your friends usually have parties? And how often do you go to parties? Alright. So the first one, you go the reason why you attend some parties and how often do you have parties, alright? Các bạn nhìn thấy cái bảng của cô chưa nhỉ? Rồi đúng không? Hết chưa? Alright, so now the first person, can you answer for me two questions for me, please? Trang Huyền. Trang Huyền. Trang Huyền. Trang Huyền là có phải là em chuyển từ đâu nhỉ? Offline không em? Em là Phượng đấy ạ, em lấy nick của bạn ạ. Phượng à? Phượng là em học lớp offline xong rồi em chuyển lên lớp on đúng không? À em đi học quân sự ấy, bây giờ học bù mấy tiết ở nhờ lớp mình ấy ạ. Không phải bạn Thủy Nguyễn à? Không. Thế á? Tại vì cô không thấy ai báo. Có ở trung tâm báo em là vào lớp này học bù 4 năm bài ạ. Thế à? Tại vì cô không thấy bên trung tâm báo là có bạn vào học cùng. Em ở cơ sở nào nhỉ? Ở Trần Quốc Hoàn ạ. Trần Quốc Hoàn à? Thế cô tí nữa có hỏi lại bởi vì cô không thấy các bạn báo cho cô. Là em học bù bù từ bài bây giờ mình đang học bài, hôm nay học nốt bài 9 và mình học bài 10 đúng không? Là cái khoảng của em đang trống đúng không? Em trống từ bài 10 ạ. Có nghĩa là em sẽ học hết từ bài 10 trở đi đúng không? Vâng. Ok. Nhưng mà cái này cô sẽ không điểm, tại vì nó sẽ không trong file điểm danh của cô nhá. Vâng. Thì để cô báo lại xem là họ có cho em vào file điểm danh của cô không, để cô còn biết cô điểm danh cho em. Cái đấy ai vào nhỉ? Văn Hoàng à? Chị ơi, chị Phượng ơi, cho em hỏi một chút được không ạ? Bởi vì là em xin là muốn học sang lớp khác bởi vì em đang trong quá trình thi mà người ta không cho ấy, thì bây giờ phải làm nào để đấy ạ? Alo ạ? Học bù à? Có nghĩa là bây giờ em đang rất là căng thẳng về vấn đề thi mà em xin người ta không cho ấy ạ, người ta không cho sang lớp khác ấy ạ. Nên là em cứ phải học thôi. Nhưng mà có nghĩa là em muốn nghỉ một thời gian đúng không? Vâng, để em chỉ trong hết tháng 11 này thôi em đấy, xong rồi học sang lớp khác bù ấy ạ. Giống như cái chị ý nhưng mà người ta không cho. Thì cái này cô cũng không rõ, bởi vì là nếu mà trong tháng 11 nhá đúng không, thì là em sẽ có là mấy buổi miss đấy. Thì có nghĩa nhá, em sẽ mốt 1, 2, 3, 4, 5 buổi đúng không? Vâng. 5 buổi. Thì có nghĩa là em muốn nghỉ. Bây giờ em muốn nghỉ. Xong rồi là nếu mà em muốn chuyển sang lớp khác hay là em muốn học tiếp. Còn em muốn là nghỉ đến hết tháng 11 xong rồi được bù lại đủ số buổi ấy ạ. Nhưng mà họ bảo là em vẫn muốn học, ví dụ là em vẫn học tiếp ở lớp mình đúng không? Sau đó có nghĩa học tiếp hoặc là học sang lớp khác cũng được, nhưng mà ý là vẫn đủ 24 buổi, 23 buổi. Nhưng mà họ bảo recording lại ấy ạ. Recording lại á? Thế bạn Phương bạn thấy kiểu gì, bởi vì là hình như là có học bù kiểu đấy. Vâng, đấy thì em muốn hỏi là bạn ý xin ai chứ em xin là xin cái anh cái gì Minh hay cái gì Tuấn chẳng được. Hay ai nhỉ? Em xin ai? Em ở cơ sở nào? Cái anh gì nhỉ? Em ở cơ sở nào? Em học online. Không, nhưng đây em học online nhỉ ạ? biết là em học online nhưng mà cơ sở nào phụ trách cho em?
Bạch Mai ạ. Bạch Mai thì em xin AC ở Bạch Mai. Ý là xin cái chị ấy ạ. Ví dụ ở trong nhóm của mình đấy, trong nhóm của mình là có chị nào đấy? Trong nhóm của mình là có chị Huyền. Em nhắn tin xin chị Huyền. Bạn Huyền ấy. Huyền, em nhắn tin. Chị vừa nhắn tin cho em. Chị bảo không được. Bạn bảo không được á? Vâng. Thế bây giờ chị học theo là Nên là cô record lại xong em xem lại thôi á? Vâng, đấy nên em muốn hỏi là cái chị kia là xin ai ấy ạ? Chứ bây giờ em xin là không được. Không, cái này không phải là xin ạ. Cái này là đợt ý là em đi học quân sự ấy ạ, mất 4 5 buổi ấy ạ. Thì cô ở trung tâm ấy ạ, tự gửi link cho em cái nhóm này và bảo em là vào đây học nhờ em hiểu rồi. Có nghĩa đây là trao đổi giữa các giáo viên với nhau ấy ạ. Có nghĩa là không như này nhá. Thì ví dụ nhá, em sẽ miss 5 buổi đúng không? Vâng. Là miss, em sẽ miss từ buổi, ví dụ từ buổi 11 đi, từ lesson 11 đi đúng không? Lesson 11 này, 12 này, 13 này, 14 này, 15. Thì em sẽ miss 5 lesson đó. Thì có nghĩa là em sẽ hỏi là có nghĩa là em không đổi lớp. Có nghĩa em sau khi mà em thi xong rồi đúng không? Em vẫn tiếp tục học ở lớp này. Nhưng mà các chị ấy sẽ sắp xếp cho em vào một lớp khác. Em học bù 5 cái buổi đấy. Là buổi 11 này, lesson 11, 12, 13, 14, 15. Hiểu không? Chứ em không bảo là em đổi lớp, mà em chỉ là em học bù, cho em học bù. Nghĩa là bảo lưu đúng không? Không được bảo lưu. Không được bảo lưu. Học online là không được bảo lưu. Nhưng mà nếu mà học bù thì số buổi học bù thì vẫn phải sang lớp khác học chứ ạ? Thì đúng rồi, có nghĩa là như bạn thì em nhắn người ta không cho. Để tí nữa cô hỏi xem. Có nghĩa là có gì cô hỏi giúp em. Ví dụ em đang bảo là em muốn chuyển hẳn sang lớp khác thì chắc chắn là người ta sẽ không cho là đúng rồi. Còn lại ở đây là em phải nhắn cho chị là em muốn học bù những cái buổi mà em xin nghỉ, đúng không? Có nghĩa là ví dụ bây giờ em bị bận việc thi trên trường thì em muốn xin nghỉ từ ngày này đến ngày này. Đó thì em đang nghỉ từ lesson 11 đúng không? 11 này, 12 này, 13 này, 14, 15. Đó đúng không? Thì em sẽ mất 5 lesson đó. Thì em xin trung tâm là sau khi mà em quay lại học thì trung tâm sắp xếp cho em học bù 5 cái lesson đấy vào lớp khác. Học bù nha, chứ không phải chuyển lớp. Vâng, thế để em xin lại, nếu mà không được thì em nhắn tin cho cô, có gì cô giúp em. Chứ em bảo chuyển lớp thì chắc chắn là người ta không cho rồi. Nhưng em bảo học bù thì nó sẽ khác nhá. Ok. Chứ còn bảo lưu thì sẽ không được bảo lưu nha các bạn nha. Không được bảo lưu. Học online là các bạn không được bảo lưu này. Không được bảo lưu. Với lại chỉ được học bù thôi, không được chuyển lớp. Có nghĩa là nếu mà các bạn bận, các bạn muốn chuyển lớp thì lớp online sẽ không thể chuyển lớp. Hình như chỉ có lớp offline thôi, mới như thế thôi. Còn lớp online thì không được. Rồi thì tí nữa em nhắn lại với chị Huyền. Không, chị đang sẽ hiểu sai ý em là em muốn chuyển hẳn lớp thì là người ta sẽ không cho. Được chưa? Vâng. Rồi, em cảm ơn cô. Okay. Alright, so now we continue to start to do the listening part. Alright. So, two people, can you answer for me 2 questions here? Now, so the first person. Theo, please. Can you tell me why you and your friend usually have parties? Actually, maybe I will ask you first. So, do you usually have parties? Do you usually have parties? Yes or no? No. Yes, I think so, because you are an introvert person, right? You are an introvert person, so it's the reason why you don't like party. So do you like parties? I don't like. Okay. So can you tell me the reason why?
The reason why you don't like parties. Because Why you don't like parties? I I don't like noise. Ah, yeah, so actually you don't like noise. Anything else? You don't like noise and đông nơi đông người đúng không? Thì mình sẽ có là gì nhỉ? Đông người là gì nhỉ? Crowd, right? So you don't like noise and crowd. That's all. That's all. Okay. Okay, thank you. Okay, thank you. Now, so the next person. The next person, Tâm Như, please. How about you? I don't like party. Oh, you don't like party? Why? Because it's very noisy. Mm. I don't like. Is it very noisy and I think it's not interesting. oh, you think that parties is not interesting? Okay. That's all? That's all. Alright, so now how about you? Khang Linh, please. I saw very Do you like parties? I really like party. Actually, you very like party, so I can call you that. You are a party animal. Yeah. So if a person really enjoy or maybe interested in parties, alright? Nếu mà một người á, mà người ta rất thích party thì mình sẽ có một cái kiểu như một cái phrasal verb or maybe slang, được chưa? Thì mình sẽ có là party. Party animal. Được chưa? Party animal. Cái này các bạn đừng hiểu cái từ animal là cái từ động vật nhé các bạn nha. Cái này là nó là một cái cụm từ, đừng nó kiểu như là một cái compound nouns, được chưa? Và nó ý chỉ kiểu như slang ấy các bạn, được chưa? Thì mình sẽ là chỉ những cái người mà rất là thích party, thích tiệc tùng, được chưa? Thì mình sẽ có từ là party animal. So you can say that, oh, I am a party animal. Alright. Now, so anything else, Khang Linh? Because my party have music and it help me unstressful. Actually, it's help you relax, right? Or maybe out of steam, right? Out of steam, có nghĩa là xả hơi, right? Out of steam after hard working days or maybe after school, right? Đúng không? Yeah. That's all. So how often do you have parties? If my school have any cái lễ hội gì nói Cái lễ hội hay là have lễ hội, festival or event, right? Events. Thì mình sẽ nói nào. So there are about, ví dụ là there are about 2 or 3 events in a month, đúng không? Hay là gì? So how often do you have parties? Thì mình sẽ trả lời câu này như thế nào nhỉ? How often do you have parties? Sometimes. I sometimes have parties when, như nào nhỉ? When I like go to relax. When I want to relax, right? Or when my school or my university, đúng không? My university
hold some events, right? Tổ chức một số những cái event, đúng không? Khi mà trường mình tổ chức những cái số event thì chắc chắn em sẽ có mặt, right? Rồi, okay, thank you. Now, how about you, Tuấn Anh, please? How about you? I usually I don't like party. I don't like parties. Why? Because kiểu là tham gia những cái bữa tiệc mà cần thiết thôi cô, còn những cái không cần thiết không tham gia này. Thì mình sẽ nói Kiểu nào. So I just attend or I just join some necessary necessary parties or maybe important parties, right? Anything else? Event. Nói là phù hợp là events hơn, đúng không? Những cái sự kiện hơn. Like parties, right? Okay, so how about you, Văn Hoàng, please? How about you? Câu hỏi gì? So do you like parties? A few years ago I like, but now I don't like. Few years ago I liked, but now thì mình sẽ nói gì? I used to, đúng không? Tôi đã từng thích. I used to like parties. Đó, thì cái đấy nó thay vì là ở tôi quá khứ thì mình thích và bây giờ mình không thích, đúng không? Thì mình sẽ sử dụng là cấu trúc là I used to like parties, đúng không? And now I don't join any parties anymore, đúng không? Và bây giờ tôi không có join vào bất kỳ những cái parties nào nữa, đúng không? Bởi vì tại sao nhỉ? Why? Because now I have many friends. Now I have many friends. Anything else? Gì nữa không? Ngọn thì không thân thiết lắm. Okay, so actually I am not too close to my friends, đúng không? Không thân thiết với bạn bè lắm à? Quen lắm. Okay. No, now so the last person, Phượng, please. How about you? I like having a party. I like parties. If it helps people meet and chat. Actually it helps you make more friends, right? And it is also a place that helps me entertain, meet and relieve stress. Alright, release stress. Alright, that's great. Thank you. And now, so we will go to listening part. Okay. Now you will listen for guests, listen to conversations, and then answer the question. Alright, so there are 5 questions here. Alright. Rồi, bây giờ mọi người sẽ nghe và mọi người sẽ trả lời 5 câu hỏi ở đây nha. Alright. So listen please. You should listen once. Mọi người nghe một lần nha. Được chưa? Conversation 1. Okay, let's plan the party. First, the date. Well, the course ends on June 5th. So how about Saturday, June 9th? That sounds good. It's going to be a big party. Where can we have it? What about having it in the auditorium here in the Institute? I think they'll give us permission to use it. That's a good idea, Mika. Could you talk to the director about that? Yes, I'll talk to her tomorrow morning. Great! Thanks, Mika. What about music, food, and drinks? I'll bring the music. I can make playlists, and I'll bring my big speakers. Awesome! Now, food and drinks? Can I make a suggestion? Of course.
Why don't we ask each class to bring their own food and drinks? Perfect. Next, invitations. Lucas, you're a designer. Can you design an invitation? Sure, no problem. I'll let you know about the auditorium tomorrow. Okay. Can you text me? Yes, of course. Okay, that's it for now. Let's meet again next week. Conversation 2. Good morning, Sarah. Good morning, Miss Jenkins. Could I talk to you for a minute? Yes, of course. Come in. Thanks. We're planning a party for the end of the course. May we use the auditorium for it? When is the party? On Saturday, June 9th. We have an event in the auditorium the morning of the 9th, but you may use it in the evening. Oh, thank you very much, Miss Jenkins. One thing. You can't stay after 10 p.m. That's fine, but can 4 or 5 of us stay after 10 to clean up the auditorium? Yes, you can. I'll let Mr. Carter know. Thank you, Miss Jenkins. I think it would be a great party. You're welcome, Zara. Have fun. All right, so you have just listened to conversations, right? And now you have to brief all the content of 2 conversations and you answer 5 questions for me, all right? Cái này thì các bạn sẽ phải trả lời cùng một lúc 2 cái conversation, đúng không ạ? So number 1, who can tell me your answer for number 1? What are the 2 conversations about? Now the first person, Theo, please. Theo, please. Theo, please. So what are the 2 conversations about? So what's the conversation about? 2 conversations are about. I think What? So what can you listen to 2 conversations? Mình nghe được gì ở 2 đoạn hội thoại nhỉ? chưa It talks about. They talk about what? To celebrate Celebrate. the course. Celebrate the end of the course, right? Anything else? So when they celebrate, that means they will have. When they celebrate something, right? That means they will have. Khi mà họ ăn mừng một cái gì đó thì họ sẽ có cái gì nhỉ? Họ sẽ. So what do they hold? Thì họ sẽ tổ chức cái gì nhỉ? Party. Yes, party, right? So actually, to conversation, maybe they talk about parties, right? Yeah, alright, đúng không ạ? Có thể. So here you can spell that it is. So to conversation talk about party. Right, maybe party. Now the next question. What are the students celebrating here? Right. Now Tâm Như nào. What are the students celebrating? It's a swim party. Yes. Actually, they hold party for what? Họ tổ chức party trong mục đích gì? School or School?
Yes. For school. Yes. So for what event? For what event? Với cái dịp No. nào? Em không For nghe được school. cái đó. Không nghe được cái này. Alright. Now, Khánh Linh please nào. Khánh Linh please. Cho cái kết thúc gì nói nào ạ? The end. The end of course. The end of the course, right? Or mình sẽ có là the end of semester. Yeah. Kết thúc một cái kỳ học. Right. Hình như cả trong đấy có cái từ này đúng không ạ? Semester. Kỳ học. Right. Mình sẽ có là the end. Mình sẽ dùng the end. Mình sẽ không dùng từ finish. Được chưa? The end là nó kết thúc hẳn. Còn finish là mình chỉ kiểu dừng lại và hôm sau mình sẽ làm tiếp. Đúng không ạ? Rồi tiếp theo nào. Tuấn Anh nào please. What do they need permission for? So they ask. Yes, what for? Ask permission for what? So when they want to hold a party, right? So they will ask the teacher to use what for party? Organization. When they want to hold party, right? So they need a place to hold party. Actually, they will ask the teachers to get permission to use that place. So where is the place? Câu này em chưa nghe rõ. Cái này ngùng hỏi ý của người ta muốn hỏi là gì nhỉ? What do they need permission for? Là họ cần cho phép về điều gì, đúng không? Có nghĩa là khi mà người ta muốn tổ chức một cái party thì người ta sẽ có địa điểm, đúng không ạ? Và ở đây là cái ý là họ sẽ tổ chức ở đâu ạ? Là họ phải được giáo viên cho phép là tổ chức ở đâu ạ? Mình nghe được cái chỗ này không? Where do you... Class. Class? You think that? Classroom. Classroom? You think that classroom, right? No, em nghĩ là classroom, right? Okay. Any else? Có ai có ý kiến khác không ạ? Hello? Họ đưa story. Cái gì? Cái khán phòng đúng không ạ? So is it auditorium, right? Okay, so auditorium. Now, so does Mr. Jenkins give them permissions? Phượng, please. So, does Mr. Jenkins give them permission? Yes or no? Yes. Yes. So what can you listen to? Mình nghe được gì nhỉ? Nghe thấy yes of scout. Yes, of course. Come in. Yes, of course. So any... Come in. Come in. That's all. Okay, so actually they get permission, right? Đúng không ạ? Rồi, được chấp nhận. So now, can you tell me which conversation is more formal and why? Actually, here we have two conversations, and you have to remember that about the sentences, about the saying. Yeah? And can you tell me which one is more formal? Rồi, mọi người sẽ có hai conversation, đúng không ạ?
Và mọi người thử nhớ lại xem. Theo nào. Can you remember? Theo. Which one is more formal? Conversation 1 or conversation 2? Đoạn 1 hay đoạn 2 nhỉ? The first or the second one? One ạ. You think that the first one, right? The first one. Alright. You think that is the first one. So what can you listen to in the first one? Nào, mình có thể nghe được những cái gì ở trong conversation more nào. And from that you think that is more formal. About the words, những cái từ ngữ nào? Actually, maybe you don't focus on that, so you can't remember, right? Đúng không? Có nghĩa là mình đang không chú ý vào nó nên mình sẽ không focus được về cái từ vựng, mà các bạn đang chỉ có focus vào cái ý mà các bạn mình đang trả lời thôi, đúng không ạ? So now we will listen again and check. Alright, so now after that you give me the reason why the conversation 1 is more formal than conversation 2, or maybe it conversation 2 is more formal than conversation 1. Alright. Đó thì đây là mình sẽ nghe lại nha, xem cái đoạn nào. Mình check lại các thông tin và xem đoạn nào nó formal hơn và lý do tại sao nó formal. Được chưa các bạn? Conversation 1. Okay, let's plan the party. First, the date. Đó, được chưa? Họ sẽ đang nói gì ạ? Okay, let's gì ạ? Let's Plan, right? Let's plan. Lên kế hoạch đó. Let's plan the party. Well, the course ends on June 5th, so how about Saturday, June 9th? That sounds good. It's going to be a big party. Where can we have it? What about having it in the auditorium here in the Institute? Yes, have it in the auditorium or the institute. Xem là ở auditorium hay là ở học viện. I think they'll give us permission to use it. That's a good idea, Mika. Could you talk to the director about that? Yes, I'll talk to her tomorrow morning. Great! Thanks, Mika. What about music, food, and drinks? I'll bring the music. I can make playlists, and I'll bring my big speakers. Awesome! Now, food and drinks? Can I make a suggestion? Of course! Why don't we ask each class to bring their own food and drinks? Perfect. Next, invitations. Lucas, you're a designer. Can you design an invitation? Sure, no problem. I'll let you know about the auditorium tomorrow. Okay. Can you text me? Yes, of course. Okay, that's it for now. Let's meet again next week. Conversation 2. Good morning, Sarah. Good morning, Miss Jenkins. Could I talk to you for a minute? Yes, of course. Come in. Thanks. We're planning a party for the end of the course. The end of the course, right? May we use the auditorium for it? May we use auditorium for this? When is the party? On Saturday, June 9th. We have an event in the auditorium the morning of the 9th, but you may use it in the evening. Oh, thank you very much, Miss Jenkins. One thing. You can't stay after 10 p.m. That's fine, but can 4 or 5 of us stay after 10 to clean up the auditorium? Yes, you can. I'll let Mr. Carter know. Thank you, Miss Jenkins. I think it would be a great party.
You're welcome, Zara. Have fun. Okay, so actually I think that your listening is good. Các bạn nghe khá là tốt đúng không ạ? Rồi, okay, so now number 5. Number 5 mình vừa nghe được hai conversation này đúng không ạ? Actually, as the first conversation that students talk together, and the second one that a student talks to the teacher. Alright? Now Tâm Như, can you tell me which one is more formal? Conversation 1 or 2? Tâm Như? Conversation 2. Oh, why? Why do you think that conversation 2 is more formal? Tại sao mình nghĩ là conversation 2 lại formal hơn nhỉ, lịch sự hơn nhỉ? Because I listening now. We can listen to Đúng some sentence, right? Ask for permission, đúng không ạ? Mình có thể nghe được một số những cái câu hỏi là for permission, đúng không ạ? May I, đúng không ạ? Or may we, đúng không ạ? Đó, và một số những cái câu hỏi như thanks, một số những cái cụm như từ như thanks, hoặc là rất là formal. Lý do tại sao nó formal nữa ạ? Khánh Linh nào. Can you tell me the reason why the conversation 2 is more formal than 1? Because she talked to a director. Yes, because a student talked to the director of the school, right? Yeah, this is the reason why we have to use formal saying, right? Đúng không ạ? Đó là lý do tại sao chúng ta phải sử dụng là văn phong nói lịch sự. Right, that's great. Okay, so this is the lesson, alright? Đó là cái lesson 9. And then let's go to the lesson 10. Actually, the lesson 10 is quite difficult for some peoples. Yeah. And lesson 10 we will study about wedding costumes and changes or stay the same. Alright. Bởi bài này thì chúng ta sẽ hơi khó một xíu, đó là mình sẽ học về những cái tục cưới chẳng hạn, và về cái sự là changes or stay in the same, có nghĩa là thay đổi hay là không thay đổi, đúng không ạ? Status quo. Alright? No, so first, when we started this lesson, I want to ask you first. So now look at the slide. There are 4 pictures about wedding, and then you have to describe for me 4 weddings. Alright, so etc. You can tell me that where is the wedding, and what do they wear, and actually can you tell me the country or maybe the culture of each pictures. Alright, ở đây thì mình sẽ có 4 bức tranh và mọi người sẽ miêu tả 4 bức tranh này, đúng không ạ? Về những cái phong tục cưới của từng đất nước. Và các bạn sẽ thử đoán xem cho đất nước nào. Alright. Rồi, so now let's move to the first pictures. Tuấn Anh, please. Now, so can you describe for me the first picture, please? Miêu tả. Wedding. Sorry. Miêu tả lễ cưới. Describe the picture. Describe the picture. What can you see in the picture? Mình có thể nhìn gì được trong bức tranh nhỉ? Nhìn thấy các cái wedding nha, lễ cưới. Yeah, but in the first picture, trong bức tranh đầu tiên. Wedding the USA. Are you think that it is a wedding in a USA or maybe in a Western country, right? Đúng không ạ? Ở đây mình chưa chắc là ở nước nào thì mình có thể nói là những nước phương Tây, đúng không ạ? In a Western country. Alright, anything else?
Gì nữa không? You see that the picture one is a wedding in a Western country. Where is the different? A Western country, so where do they usually hold a wedding? Ở đây thì họ thường tổ chức wedding ở đâu nhỉ? Where do they usually hold a wedding? Ở Ngoài trời đúng không? ở vườn. Ngoài trời Cái đúng nào không? nhỉ? Outdoor. Ngoài trời. Yes. Outdoor. Yeah. So actually, they usually hold a wedding outdoor. Anything else? And how about their clothes? How about their clothes? Về đồ trang phục thì sao nhỉ? Trang phục có vest, dress. Mình sẽ có là bride đúng không? Là cô dâu này. And gì? Bride wear. Cô dâu thì mặc cái gì? Cô dâu mặc wedding dress. Wedding dress. And how about groom? Về chú rể thì Vest, sao nhỉ? vest. Yes. Đúng rồi. So, chú rể tiếng Anh là gì? Groom. Yes, groom, right. Actually, groom wear suit, not vest. Được chưa? That là tiếng Việt. Suit. That's all. Hết chưa? Actually. Hết rồi. Okay, thank you. Now, so the next person. Văn Hoàng, please. Yeah. The second one. The second one actually is not different, right? It's not too different from the first one. So can you describe for me the last pictures? Nào tụi mình gọi cho cô cái pictures ở cuối cùng nè. So it is a. Đây là. I think. Đám cưới ở đâu nhỉ? In Vietnam. Yeah, so it is Vietnamese wedding, right? Anything special here? Because they have her closer. Actually, they wear. What do they wear? Họ mặc cái gì nhỉ? What do they wear? They wear áo dài. Yes, actually cái từ đấy nha, cái từ đấy có trong từ điển rồi nhá, nên mình có thể sử dụng là gì ạ? Áo dài. Để cho mình không cần phải dịch cái từ đấy ra. Để cho áo dài. Alright. So anything else? I see đèn. Lồng đèn này. Lawton. Cái đám cưới này nó khá là gì? Khá là truyền thống đúng không? Thì mình sẽ nói nào. This wedding is quite truyền thống là gì? Traditional. Yes, this wedding is quite traditional, right? Đúng không? No, okay. Now, Phượng, can you tell me which one do you prefer and why? Do you want to have a modern wedding or a traditional wedding? Which one do you prefer? Cô nói lại em chưa nghe rõ. Okay, so actually we have two types of wedding, right? A modern wedding and a traditional wedding.
So which one do you prefer? A modern or traditional one? Bức tranh hay ạ. Mình có hai loại đám cưới đúng không? Một cái là đám cưới hiện đại, modern wedding, right? And like a Western country, giống những cái đất nước phương Tây đúng không ạ? Là những cái đám cưới hiện đại đúng không ạ? Or do you prefer traditional wedding? Like that means you will wear áo dài and you will do some actions just spent for a traditional wedding. Mình thích cái nào? Modern or traditional? Mình thích đám cưới hiện đại hay đám cưới truyền thống? I like I prefer traditional wedding. So you prefer traditional weddings. Why? Because I like Because I like. because I like traditional beauty and home life, sự giản dị ạ. Actually, you like traditional style and you like the home light, right? Home light. Yes. All right. Yes, that's great. Okay, thank you. And now, so let's move to our lesson today. Yeah. Tiếp theo thì mình sẽ đi đến cái bài hôm nay. So first we go to the reading part. The reading part we will talk about the changes or stay the same. Now, so I want to ask you: do you like changing or staying at the same? Theo Trần, please. Or maybe do you prefer? Now, Theo Trần, do you prefer to change or stay the same? Do you prefer change or stay in the same? Mình thích thay đổi hay là mình thích ở một cái có nghĩa là nó không thay đổi. Do you prefer to change? Different. Khác biệt là sao? Có nghĩa là I want to ask you that. Now, do you prefer to change? Do you prefer to change? Or you just prefer to stay in the same? Có nghĩa là mình có thích thay đổi hay là mình thích sống một cuộc sống là không có gì thay đổi, sống một cuộc sống lặp đi lặp lại kiểu như thế. The change. Do you prefer to change, right? So can you tell me more? Do you prefer to change? Actually, I see that you are a shy person, right? And to me, I think that you don't want to change and you don't like changes. Với cô thì cô nghĩ là em là một người không thích thay đổi. I think so. How about you? Em thấy thế nào? Actually, đấy là với cô cảm nhận được nhé. Nhưng cô thấy em không phải là một người thích thay đổi. So, but you say that you prefer to change. You prefer changing life, right? Một cuộc sống thay đổi.
một chút. A little. Just a little bit, right? Okay, I understand. So actually, you don't want to change a lot, right? That means that when I tell you that, oh, so if you don't like the job, so quit it and find another job. But maybe you're also afraid of that. If you quit the job, maybe you can't find another job, right? Or maybe you're also afraid of changing working environment, right? Suddenly. Có nghĩa là mình thay đổi dần dần chứ không phải một phát mình thay đổi luôn, đúng không? Rồi, okay. Now, so how about you, Tâm Như? How about you? I change. You prefer to change, right? Yes, Why? because I want to change. Because you want to change, or hoặc là mình sẽ có thể nói là bởi vì tôi không muốn có một cuộc sống kiểu rất là ổn định ấy, đúng không? Stable life. Kiểu như một stable life có nghĩa là một cái cuộc sống lúc nào cũng the same ấy, đúng không? Ổn định. Stable life. Different. You want a different life. That means you prefer to have challenges, right? Có nghĩa là mình thích có thử thách một xíu, đúng không? Yes. Experience. Experience. Oh yes, and you want to get more experience. All right, that's all. That's all. Thank you. Now, how about you, Linh? Khánh Linh, please. I prefer to change. You prefer to change. Because I think nowadays kiểu cái toàn cầu hóa thì nói nào? Nowadays, globalization. Globalization. We own a change, so I don't want hai kiểu bỏ lại phía sau ấy à? Yeah, so actually you don't want to leave behind. Leave, mình sẽ có từ leave, để lại, đúng không? Leave behind. Yes, because mình sẽ có thể nói because of globalization, right? Because of, bởi vì cái globalization của mình nó đang là danh từ, đúng không? Mình sẽ sử dụng là because of globalization and the world, đúng không? The world is changing. Thế giới đang thay đổi từng ngày, đúng không? The world is changing day by day. Đó. That means I don't want to stay in the same, because I don't want to be left. Không muốn bị bỏ lại, đúng không? I don't want to be left behind. Đó, nên là tôi không muốn bị bỏ lại ở đằng sau. Rồi. Okay. Rồi. Được chứ nhỉ?
Alright, so now we will go to read the article. Do Joss and Elena have the same opinion about changes in their lives, alright? So the stated quote: Best, why people don't like change. Được chưa? Rồi. A person, can you read it for me please? Mình sẽ có the stated quote. Bias that means xu hướng. Quote, đúng không ạ? Quote ở đây nó sẽ có nghĩa là gì ạ? Who knows what does it mean, quote? Hello, status, cái status mà các bạn hay sử dụng ạ. Nhưng mà nó không phải là cái các bạn hay dùng nha. Cái ví dụ đăng status ấy. Đó các bạn gọi là dịch là cái gì nhỉ? Tiếng Việt các bạn đã trạng thái, đúng không ạ? Đó, thì ở đây mình cũng có nghĩa là status, đúng không ạ? Cái trạng thái. Quote bias. Được chưa? Rồi bây giờ một bạn đọc cho cô nha. Một bạn đọc đến chỗ probably look for a new job next year, đúng không ạ? Ai đâu? Thiếu ai nhá? Tuấn đâu? Bạn đọc cho cô nào. Phượng, please. If you prefer the status you don't like change. You prefer things to stay the same. Physiologic concept the status you get. Many people have a status you. Quote. But some people very like change. Joe and Elena are both 35 years old, but they have very different attitude about change. Joe has lived in the same city, in the same apartment since 2005. 2005 or maybe các bạn hay sử dụng là 2005, đúng không? He had been with the same company for 12 years. He hasn't bought a new phone for 5 years, and he has had his car since 2010. And Elena has moved 3 times in the past 2 years, and she has 4 different jobs since 2012. She has worked in her current job for 2 years, but she thinks she probably look for a new job next year. Okay, it's chill, right? Seal, probably look for a new job next year. Times, nhớ con Z cho cô này. Bought. Được chưa? Rồi, the next person. Mọi người tiếp theo đọc cho cô nào. Theo, please. There are some advantages to the status quo. Life is less stressful in your comfort zone. You feel that you are in control because everything is familiar. There are no risks. However, it can be a good idea to leave your
comfort zone and take some risks. This can help you in your professional and personal life. How long have you had the same job? Are there opportunities that pay better or are more interesting? Do you sometimes you feel bored with your living situation or your social life? How many times have you eaten at the same restaurant? Listen to the same music, gone to the same place on the weekend? If the answer is a lot, try making a few small changes. Go ahead, order something different the next time you go to that restaurant. Ok. Rồi chú ý cho cô một số từ nha. Professional, places, nhớ âm cuối cho cô nha. Places, familiar, familiar. Alright, changes cũng tương tự với từ places này. Mình sẽ có changes and go ahead, go ahead. Đúng không? So now, a person, can you tell me, do George and Elena have the same opinion about changes in their lives? Alright. Here, mình sẽ có the stated quo bias. Nó sẽ có nghĩa là gì ạ? Dự kiến nguyên trạng. Có nghĩa là kiểu như người không thích thay đổi ạ. Để chọn Tuấn Anh nào. Tuấn Anh, can you tell me, do George and Elena have the same opinion about changes in their lives? George này, đúng không? Mình sẽ có George and Elena này. Do they have the same opinion? Yes or no? Do they have the same opinion about changes in life? Yes. Yeah. The same. They have the same opinion. Right. So where is their opinion? Have an opinion. Cái opinion của họ đây là gì? Where is their opinion? You say that they have the same opinion. So where is their opinion here? Rồi. Nói về the same đấy. People. No. It's just talk about Jaws and People Elena. like change đấy. Đúng. People really like change, right? Nhưng mà ở đây thì mình đang nói về Josh and Elena mà. So, do they have the same opinion about changes in their life? Có nghĩa là họ nghĩ gì về cái thay đổi, những cái thay đổi của cuộc sống? Hai cái người họ có chung ý kiến với nhau hay là không? Do they have the same? Không. No. Không có chung ý kiến. Actually, they don't have the same opinion, right? So what is Josh's opinion? What is Josh's opinion? What is Josh's opinion? Vậy ý kiến của Josh là gì? What is Josh's opinion? Tuấn Anh? Tuấn Anh ơi. Alo. Mình chạy mất tiêu đâu ấy. Now, so what is Josh's opinion? Ý kiến của Josh là gì? Ý kiến của Nhìn thấy chưa? Can you see it? He has been with the same company for 12 years. Mà mình brief cái đấy lại. Josh là một người thích gì và Elena là một người thích gì, mình phải brief lại, đọc lại cho cô nha. Now, Khánh Linh, how about you?
What is Josh's opinion and what is Elena's opinion? Yours yours have a status quo basic BS đọc là gì? Cái gì? Cái từ BS đọc là gì ạ? Buyers. Bus. Buyers. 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 Code. Yeah. So actually, Just have a status quo bias and Elena changes. Changes. Yes, of course. Actually, you can see here that George prefers the status quo bias, right? That means he doesn't want to change, right? But Elena likes changes, right? So here, can you give me some evidence in the article for me, please? Rồi, vừa nãy Linh đã đưa ra một số những cái về quan điểm của Josh và về quan điểm của Elena rồi, đúng không? Bây giờ các bạn đưa ra cho cô những cái ý nào nói về that by Josh prefer the status quo bias or Elena likes changes. Đấy chưa? Nào Tâm Như nào. Tâm Như, so can you tell me some evidence say that George prefer the status quo bias? Nào trong đoạn văn nào cái nào nói là quote nói cái nào nói George là một người kiểu như thích có một cái định kiến nguyên trạng nào. Đoạn nào nào? Đoạn nào nói với George? Nói với George. Đoạn nào nào? Nói là George là một người không thích thay đổi ấy. That means he doesn't like change. Đoạn nào nói là anh ấy không thích thay đổi? Đoạn nào? He hasn't bought a new phone for 5 years and he has his cash in 20. Yes, actually here you can see here, đúng không? Từ cái đoạn George này này. Đúng không ạ? Yes. Yes, từ cái đoạn George này. Đây. Nó sẽ để ý là the fact that George prefer the status quo, right? Here, you can see that George have lived in the same city, in the same apartment since 2005, and been the same a company for 12 years. Đúng không ạ? Yes, hasn't bought a new phone or a new car. Yeah, alright. So now, where is the fact that Elena prefers the change? Theo. Where is the fact? Where is the fact that Elena prefer the change? Elena has moved 3 times jobs. Three times in the past 2 years. And she has had 4 different jobs since 2012. Okay. She had worked các cả bạn như sao? Experience for 2 years. Actually, here you can brief that she has moved 3 times, right? Move ở đây mình sẽ move ở đây nha, là mình ý nghĩa khi cái từ move ở đây người ta dùng đây có nghĩa là chuyển nhà ấy mọi người, được chưa? Thì mình sẽ không cần vậy từ chuyển nhà có nghĩa là gì? Chuyển là mọi người sẽ nghĩ là chuyển chắc là transfer nhà, house, đúng không? Transfer house. No, ở đây mình sẽ dùng một cái động từ là move, đúng không ạ? Khi mình dùng là move, người ta sẽ có nghĩ được, người ta sẽ biết được là move, that means you change your house, là mình thay đổi nhà của mình, được chưa? Thay đổi nơi ở. Thì mọi người chỉ cần dùng từ move thôi nhá, là người ta đã hiểu là mình chuyển nhà rồi. And she has had 4 different jobs, đúng không ạ? Có 4 công việc rồi. Right. Rồi. Now, so the next person. Ai nhỉ? Phượng nào.
First, can you tell me advantages to the status quo? What are the advantages to the status quo? Now, can you tell me the advantages when you stay in the same? There are some advantages. Advantages. The status quo. Life is less stressful in your comfort zone. You feel that you are in control because everything is familiar. Familiar, not There are- familiar. Familiar. There are no There are no risks. Đúng không? Ở đây mình sẽ brief cái đoạn này của mình lại như thế nào nhỉ? Mình nói ngắn gọn thôi. Là gì nhỉ? When you stay, or maybe when you stay in the status quo, there are some advantages that life is less stressful and you are in control and there are no risks. Đúng không ạ? Mình sẽ chỉ lấy những cái ý chính này thôi này. Đó, khi mà mình nói thì mình sẽ không đọc lại. Cái từ này nha các bạn, không đọc là familiar nhá. Nó là family. Được chưa? Familiar. Family là gia đình rồi. Còn từ này mình đọc là familiar. Được chưa? Familiar. Yes, familiar. That means it's the same. Được chưa? Quen thuộc. Cái gì đó quen thuộc is mình sẽ sử dụng là familiar. Alright. So now, can you tell me a suggestion for a small changes? That means you are a person you don't want to change, and what is the suggestion have you to have a small change? Tuấn Anh now. In the article, what do they give suggestion for you? Tuấn Anh ơi. Alo. Tuấn Anh. Dạ. Now, so can you tell me what is the suggestion? Nào họ đã đưa cho mình cái gợi ý gì nhỉ? For a small change. Họ gợi ý cho mình làm cái gì để có những cái thay đổi dần chút một nhỉ? Can a good idea to leave your comfort zone and take some risks. Yes, đấy chỉ là một lời thôi. Còn em nói cho cô và cái chính là suggestion. What should we do? Chúng ta nên làm gì? What should we do? Mình nên làm gì? What should we do to have a small change? Chúng ta nên làm gì để có những cái thay đổi nhỏ? Kỷ luật. Where? Ở trong đoạn văn á. Ở trong đoạn văn người ta suggest mình làm gì? Người ta gợi ý mình làm gì? Trong đoạn văn á. So here, trong cái đoạn cuối này, how long have you had the same job? Đến cái chỗ đoạn là gì? Gone the same places on the weekend, right? If the answer is a lot, try making a few small changes. Go ahead. Hãy thử, đúng không? Order something different from the next time you go to that restaurant. Đúng không? Đó, it is a suggestion here. That means when you go out to eat, you don't know what to eat, and you also have planned that you will go to the same restaurant, and you will eat the same food, the same dishes, right? And now they give you a suggestion that let's do something more, that you still go to the same restaurant, but now let's try a new dishes, alright? Nhưng mà lần này hãy thử một món mới. Try new thing, đúng không ạ? Cố gắng thử những cái thứ mới, được chưa?
Rồi, tiếp theo. Do you think the writer is more favored in of change or the status quo? Use your ability to infer and explain why. Right? So now, can you answer for me, Khang Linh, please? Do you think the writer is more in favor of change or the status quo? Yes. Yes, I think the writer like change more status quo. Actually, the writer is more in favor of change, right? Mình sẽ có một cụm từ thay vì mình nói là người ta thích cái gì, đúng không ạ? Kiểu như người ta thích cái gì giống cái từ prefer ấy, thì mình sẽ có một cái cụm từ là in favor of, được chưa? Thích điều gì, thích thú với điều gì, hoặc là quan tâm đến điều gì, đúng không ạ? Favor, in favor of. Right. So can you tell me why? Can you tell me why? Use your ability to infer and explain why. Nào, sử dụng khả năng của mình để infer nào và giải thích nào. Suy luận và giải thích. Tại sao? Because in the end of article, khuyên là gì ạ? Advice. Advise everyone change by sentence go ahead. Here you can see này. However, it can be good idea, đúng không? Đây này, cái chỗ đoạn chỗ này này. Good idea to leave your comfort zone and take some risks. No, so actually the writer is in favor of change because he or she advised people làm sao nhỉ? To leave their comfort zones and take some risks, đúng không ạ? Còn gì nữa không? Lý do tại sao ông ấy khuyên mọi người nên là ra khỏi cái vòng an toàn và thử thách nào. Điều này sẽ giúp con người làm sao? Have you in your professional and personal life? Yes, actually this one will help you have people in their personal and professional life, right? Đó, được chưa? Actually it's all in the article, tất cả nó cũng đều ở trong cái đoạn văn này hết. Cái quan trọng là mình pick cái đoạn nào thôi, được chưa? Alright, so now you will go to the vocabulary, match the words from the box to the definition. Here we have some words: advantage, attitude, comfort zone, in control, risk, and status quo. Alright, so now do for me number 1. Tâm Như nào, word is read and tell me what is the word here. Đọc nào. The point. The person situations are the way things usually are. The present situation or the things always are. So what is the word here? The present situation or the way things always are. Now, so what is the word here? Vậy đây là cái định nghĩa của từ nào? The way things always are. That means such as when you go to school or maybe you go to work, you usually go the same street or maybe go the same way, right? Or maybe when you want to watch
when you want to wash clothes, right? The first step that you have to open the washing machine and you put your clothes in, and then you will pour the soap, and then you press start, đúng không? Thì đấy là cái the way things always are, but actually you can change the step, đúng không? Thì cái mà lúc nào mình cũng làm theo một cái nó có quy định sẵn thì nó sẽ gọi là gì? Status quo. Status quote. Nào lại cho câu nào. Status quo. Status quo. Đúng rồi, that's great. Now number 2, tell please. Theo nào. Number 2. Number 2. Comfort zone. Comfort zone, right? A situation or place that you feel good in. No, not as a comfort zone. Number 3, Phượng, please. Number 3, Phượng, please. A positive attitude, right? No, actually nào đọc cho cô cả cái đoạn này xem này. A positive characteristics of something. Advantage. Yes, is it advantage, right? No. So where is number 4? Tuấn Anh nào. Tuấn Anh, where is number 4? Number 4 risk. Number 4 is risk. Risk. All right. Risk. Possible that you bring bad or dangerous will happen. Yep. Number 5. Khánh Linh, please. Attitude. Yes, attitude, right? Your opinion or feeling about something. And number 6. Tâm Như, please. Where is number 6? Number 6 is comfort zone. No, it's not comfort zone because comfort zone is number 2. Comfort zone là number 2 rồi. Cái nào hả? Rich. Number 6 đúng không? Risk. No, it's not risk. The ability to make decisions and decide what will happen. Make decision and decide what will happen. That you easy to get it. So it's in your hand. Yes, in control. Yes, in control. Right, đúng không ạ? Mình sẽ có từ là in control, có nghĩa là cái gì đó trong cái tầm kiểm soát của chúng ta, đúng không ạ? Ví dụ it is in my control, nó ở trong tầm kiểm soát của tôi, đúng không ạ? Rồi, okay. Now, so next we'll have match the words emphasis from the box to the definition. The first one we have accept invitation, and the next one dress up. Dress up, actually you also know what does it mean, right? The next one we have with gift, đúng không ạ? Mình sẽ có lời gift, registry, alright? Registry, that means is registration, cái danh từ ạ, để pick up, send an RSVP. Who know what does it mean, RSVP? Ai biết cái từ này không ạ? RSVP.
Mình sẽ có là respond. Gì các bạn? Ai biết từ này không ạ? Hello, hello. Cái từ này là viết tắt của từ nào nhỉ? Who knows? Hello. Hello. Actually, it is an abbreviation for response to various play as a French. Cái này nó sẽ là một từ cái từ viết tắt của một từ nước Pháp, được chưa? Và nó sẽ có nghĩa là please reply, kiểu như là làm ơn là reply nhanh á, được chưa? Đó thì mình sẽ có một cụm từ là send an RSVP, show up, wedding and wedding reception, được chưa? No, now, so a person, can you tell me where is number one? Theo nào, where is number one? Hello, theo. Where is number one? Number one. Wedding. Number one is wedding. Yes, a ceremony for two people to get married. Okay, các bạn nhớ đọc lên nha. So, Phượng nào, where is number two? Mình đọc cái đoạn này lên cho cô nha. Accept an invitation to agree to attend an event or social activity. Social activity, right? Okay, so mình sẽ có invitation. Invite là động từ và invitation là danh từ, là mời, được chưa? So, nào Tuấn Anh, where is number three? Where is number three? Number three là wedding reception, a formal party after a wedding ceremony. Yes, wedding reception, kiểu như cái lễ ăn, ấy mọi người, đúng không ạ? Now, so number four, Khánh Linh, please. Give registry a list of things online or in a store that a people or a couple would like to visit. Yeah, thank you. Now, Tâm Như, now where is number five? Number five, to wear clothes that are more famous than Usual. Usual. So where is the phrases? Dress up. Dress up, right? Dress up, that means you wear formal, right? So Theo, where is number six? Number six. Arrive in a place or an event. So where is the word? When a people arrive somewhere thì nó sẽ là gì nhỉ? Khi một người nào có mặt ở đâu đấy thì người ta sẽ có cụm từ gì? Show up. Yes, show up, right? Show up, xuất hiện, đúng không ạ? Appear. Mình sẽ có một cụm từ là appear, cũng là xuất hiện, đúng không ạ? Disappear là biến mất. Đó, kiểu như thế mình có là show up. Alright? Rồi, Phượng, please, number 7, please. Pick up, to take a person somewhere in a vehicle, not behind, vehicle. Cái từ H của mình, cái chữ H của mình, đúng không? Cái chữ H của mình ở đây nó cầm nha mọi người nha. Vehicle, right? Vehicle. Alright, đúng rồi. Tiếp theo, number 8.
Number 8, Tuấn Anh. Number 8, send an RSVP to let someone know if you are going to attend an event. Yeah, so send an RSVP, right? All right, so now you have homework that you will do a homework that you would talk about. No, so you will write an article to talk about wedding customs in your hometown or maybe in your city. Actually, as you know that the wedding custom in each hometown or maybe in each area is different, right? So you will write an article and tell me or maybe and introduce people about your wedding costume, right? Đúng không ạ? Thì ở mỗi vùng nhá, nó sẽ có một cái phong tục wedding nó khác nhau. Thì mọi người sẽ viết một cái bài viết nói về cái phong tục cưới ở cái nơi mình ở. Đúng không ạ? Actually, if you don't know, you can ask your parents. Nếu mà các bạn không biết thì các bạn có thể hiểu. Ví dụ mình sẽ có, so actually there are ăn hỏi này. À đâu? Dặm ngõ này, nói chuyện người lớn này, dặm ngõ này, ăn hỏi này, xong đến đám cưới chính thức, đúng không? So actually there are 4 steps, đúng không? There are 4 steps in a wedding, right? The first one, two families will meet each other to talk about to ask for two young, maybe for two people they love each other and maybe they know each other, đúng không ạ? Đầu tiên là hai gia đình sẽ đến nói chuyện với nhau để xin phép cho là hai người đó tìm hiểu nhau, đúng không ạ? Và yêu nhau. And the next step, nói chuyện người lớn, đúng không? Dặm ngõ, đúng không? Actually, the next step that two people and their relatives will meet each other to make plan about the wedding, đúng không? Actually sẽ lên hai cái gia đình sẽ gặp nhau này, sẽ nói về những cái kế hoạch về cưới xin này, đúng không ạ? Gia đình nhà gái yêu cầu cái gì, gia đình nhà trai yêu cầu cái gì, đúng không ạ? Kiểu thế, bởi vì cô trường cưới thì cũng không biết được, cô chỉ biết đại loại thế thôi. And then sẽ đến là ăn hỏi, xong là cưới chính thức. Đó thì mọi người về mọi người xem là trong một cái wedding của Việt Nam chẳng hạn, đúng chưa? Ví dụ Vietnamese wedding ceremony or traditional wedding in Vietnam thì nó sẽ có những cái phần như thế nào. And you could talk about the costume, về trang phục chẳng hạn, đúng chưa? Mình sẽ nói về trang phục nữa. Rồi còn gì nhỉ? Về trang phục này, lễ ăn hỏi này, lễ cưới này, wedding ceremony này, về trang phục, ví dụ groom với lại là gì đấy. Thì nếu mà mọi người kể the detail thì mọi người có thể nói ví dụ là in betrothal ceremony là cái lễ ăn hỏi đấy, betrothal ceremony. So actually the groom and the bride wear áo dài, đúng không ạ? Đó, so cái lễ này thì họ làm gì nhỉ? Mọi người về hỏi xem cái lễ ăn hỏi để làm gì cho mọi người nhé, chứ cô cũng không rõ là cái lễ ăn hỏi là gì. Thì khi mọi người làm cái này thì mọi người sẽ phải về tìm hiểu thêm ở trên mạng xem là cái lễ ăn hỏi dùng để làm gì, đúng không ạ? Mục đích của cái lễ ăn hỏi để làm gì ấy. Sau đó là đến cái lễ chính thức. Lễ chính thức thì hai bên gia đình sẽ làm gì. Như cô chỉ được biết là ở lễ chính thức thì so actually the groom's family will go to the bride family to ask for pick up the bride, đúng không ạ? Để đón cô dâu, to pick up the bride to the groom's house, đúng không ạ? Đón cô dâu về nhà chú rể. Thế thôi, cô cũng chỉ biết đến cái mức đấy thôi. Còn lại cái như nào thì mọi người sẽ tìm hiểu và hỏi thêm những người trong gia đình mình để có thể là đưa cho mọi người những cái lời khuyên, những cái gợi ý về cái bài viết đấy nhé mọi người nha. Cái này mọi người sẽ phải tìm hiểu thêm trên mạng đấy, bởi vì cái này mình không có tìm hiểu sâu lắm. Được chưa mọi người? Thế bài tập về nhà của mọi người nhé, viết về write about your Vietnamese wedding. Được chưa? Write
about Vietnamese wedding. Được chưa? Viết về đám cưới Việt Nam hoặc là vùng của mình. Được chưa mọi người? Alright. So this is our lesson today. Rồi hôm nay đấy là cái bài của mình, thì hôm sau mình sẽ học tiếp. Bởi vì mình học chậm xíu thì hôm sau mình cố gắng mình học nhanh cái phần là mọi người về tìm hiểu luôn cái phần là hiện tại tiếp diễn present perfect with for and seen, cách sử dụng với for và seen này. Để chợ và hôm sau mình sẽ đi nốt phần nghe. Đây này. Đây cái social event mình cần. Đây mọi người viết đây này. Mọi người có thể tham khảo cái bài American Wedding Customs đây nhé. Mọi người tham khảo cái bài này, cái bài viết này, được chưa? Đây, mọi người tham khảo cái bài viết dưới này để mình viết về cái bài viết của Vietnamese wedding. Alright, được chưa mọi người? Được chưa? Alright, so this is our lesson for today. So do you have any questions for me? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Nope. Okay, so if you don't have any questions for me, so I would like to finish our lesson here. Alright, so goodbye and see you next time. Alright, see ya. Khánh Linh thử nhắn cho chị ấy đi nhá, nếu mà không nhắn rõ ra nhá. Khánh Linh nhá, Khánh Linh nhắn rõ ra cho chị ấy nhá. Nếu mà không được thì Khánh Linh bảo lại cô để cô thử nhắn cho bạn này xem như thế nào nhá. Dạ vâng, em nhắn rồi ạ. Có gì em nói với cô sau. Dạ vâng, em cảm ơn cô. Em chào cô ạ.